Cái này à, em mô quét đuôi á. Ông nó kêu cứ làm tự nhiên đi để nó quay được. Phải, đâu có kêu nó hình sắc. Đẹp trai ha. Nhớ đi không? Chị bay rồi kế ông luôn á. Nếu đi vô cái nó rồi. Bữa đó là ăn rồi. Có ăn không nội gì? Bữa nay ăn rồi. Chị Will. Ở đây phía trời. Ở đây Ở đây những cái đá nữa đó. Rồi quay phim, có được không? Cho anh quay. Lên hình rồi mắc cười. Nó cười về. Có kêu phải vậy. Nói, chị khỏe không? Chắc miền Tây nào. Rồi, cái ta thích địa bị quá ha. Dở quá. Về đây Bảy ơi. Chạy hả? Để dành cho con. Đó. 2.000 có một cái xăng đúng không? 42. Cái căn cầm. 140 đi. Chịu không? Thôi chưa? Cái này không có không? Bỏ ra nhiều quá. Cám này với đồng muối không đồng. 10.000, là 85. 60, 100.000 đồng muối. 80. 54 mấy cua đậu hũ thôi. Lấy em 140 giò đi ông Quyết. Cua với đậu hũ, cái cua với đậu hũ. Cái giò giò với sao? Giò. Giò không biết. Kia cua với đậu. Kia cua với đậu á. Hai đôi đồng tiền. Thử sách không muốn nào ra pha thử ơi. Chưa. Được qua để gì xuất gia đi vậy? Đồng tiền. Hai đôi đồng tiền. Nếu mình kìa cô. Đường hả bạn? 55 cô. Tôi cao chục không hả cô? Sai luôn.
kêu con nhỏ tôi không. Uống đâu con kéo. Quay vô cơm. Ủa cái gì vậy? Monica, yes. Hai chai hả? Đó đó. Này. Đi đâu muốn cái trường đi gửi thôi. Các bạn này ở đâu rồi? Nói vậy không em ngoài hả? Bún ở ngoài hả? Rồi. Không đâu ăn gì bây giờ cái con chả các em gì á thôi lấy em chắc cô với là thịt nạc chả cô với là không giò đấy ý là không ăn giò. Real food, real streets, real stories. This is the Street Food Project.